Phần gót như thế này mọi người nhìn nè, cứ nghĩ nó là gót da đúng không, nhưng không, nó là gót nhựa, có đường chỉ may rõ ràng nhưng nó là đường chỉ giả, không phải là may. Thì riêng về cái đôi này, tình trạng để lâu ngày bị khô keo thì em Bảo sẽ tháo ra và dán keo lại. Đó, xử lý phần này theo yêu cầu của khách, nhưng tuyệt đối là vẫn là không may nha cả nhà. Tiếp theo nữa là phần gót, thì em Bảo sẽ làm lại cho nó một cái bộ gót, đó chính là kết hợp giữa da và cao su để đi cho nó nghe tiếng keo cả nhà. Thì khách yêu cầu là đi nghe tiếng lục cộp, cho nên là em Bảo sẽ làm lại lớp da và cao su để đảm bảo về cái vấn đề là khi mang chắc chắn nó sẽ không bị mục như tình trạng ban đầu.